Đây là điểm trích vé nha mọi người. Nhưng mà sau khi mình hỏi thì ở đây là miễn phí đó, không có tốn bất kỳ tiền vé nào vô đâu. Bây giờ mời mọi người cùng vào tham quan với mình nha. Trời ơi, vừa đạp vừa thở hổn hển. Bên cạnh đường là có mấy cái đèn theo kiểu mấy cái tháp này, rồi là có hồ nước màu xanh lá cây là rêu nhiều quá. Nhiều khách du lịch nước ngoài tới đây quá trời luôn, đi bộ rồi là đi xe đạp giống như mình nè. Thì đây mình xin giới thiệu cho các bạn một trong 3 di sản văn hóa được UNESCO công nhận của thành phố Sukhothai. Đây chính là công viên lịch sử Sukhothai nha. Thì về cái thông tin tìm hiểu của mình ở trên mạng mà bằng tiếng Việt về thành phố này thì rất là ít. Mình tìm kiếm thông tin về thành phố này bằng tiếng Anh thì có một chút thông tin giới thiệu cho các bạn như sau. Thì trước đây là cái vương triều Sukhothai với sự phát triển thành tựu rực rỡ về văn hóa của thế kỷ 13 và 14 thì nổi tiếng ở đây. Đây chính là tượng này. Do mình đi buổi tối á nên không có biết là mọi người có nhìn rõ không. Đây là những gì còn sót lại của vương triều Sukhothai nha. Trời ơi, tuyệt vời luôn. Thấy yên bình quá trời luôn. Nhưng mà lưu ý nha, tại vì tối á, mình thấy ở gần đây này cũng không có đèn nhiều đâu. Nên mà bạn nào mà nhát gan thì phải đi sớm sớm. Mình đi qua giờ 6 giờ rồi đó, nên thành ra cũng hơi nguy hiểm đó. Bạn nào mà gan thì mình đi trễ hơn cũng được. Thì trên đường đi có vài bóng đèn đây nè. Và bây giờ mình đi một hồi mình lạc không biết đang ở đâu lắm mọi người. Không thấy ai hết trơn luôn. Để mình tìm đường về lại cái cổng chứ không tí nữa mà tối là xong phim. Đạp nhanh lên. Xin lỗi mọi người nha. Bây giờ mình sẽ cắt tốc, đạp thật là nhanh. Chết Nhầm bên. Nhiều khi mình đi quen bên phải của Việt Nam mọi người, mà bên Thái Lan thì đi ngược lại đó. Nên nãy giờ mình đi nhầm bên hết trơn đó. Trời ơi, may quá ở đây không có nhiều người. Chứ không mà nhiều người xong họ tưởng mình giống bị làm sao, cầm gì mà ra xa rồi nói một mình nữa. Đây là hoàng hôn đúng không ta? Trước giờ mình đi làm đó mọi người, đâu có để ý hoàng hôn gì đâu. Mình đi làm về, đi học về thì cứ đi thẳng về nhà. Mà lúc mà mình tan học tan làm rồi á thì lúc đó trời cũng tối rồi. Hoặc là những cái cảnh mà thiên nhiên như thế này nè thì sẽ đã bị che phủ bởi những cái tòa nhà cao tầng hay là những khói bụi rồi. Nên thành ra những cái khách du lịch ở đây mình thấy họ đang tận hưởng những cái cảnh sắc thiên nhiên tuyệt vời nhất luôn đó. Thì trên đường mà đạp xe tôi om về thì mình thấy có bán trái cây này mọi người, tươi ơi là tươi luôn. Người ta tổng hết 3 từng giày nè, ổi, dưa hấu với lại là thơm là 60 bạt đó. 60 bạt là gần cỡ 50.000 đồng á.
Xin chào mọi người đã quay trở lại với ngày thứ hai của mình ở thành phố Sukhothai. Hiện tại thì mình đang chạy xe đạp tại vì mình cực kỳ rất là đau chân, không thể nào đi được nữa. Hôm qua mình đã đi từ 3 đến 4 tiếng đồng hồ. Nên bây giờ để có thể đi tham quan những điểm du lịch của thành phố thì mình đã hỏi Lễ Tân để đề xuất một cách giải pháp khác. Đó là cho mình thuê đi tour túc túc 1 tiếng đồng hồ, giá 200 baht để đi những điểm nổi tiếng ở trên bản đồ. Đây thì mình cũng không biết là cái thời gian 1 tiếng đó có đủ để cho mình có thể tham quan những địa điểm này không. Tuy nhiên nếu mà mọi người muốn tham quan thêm thì mình có thể trao đổi với cái bác tài xế xe túc túc nha. Thank you. Đây, bây giờ mình đã lên xe túc túc rồi nha mọi người. Thì mình thuê đi bao nhiêu người cũng được hết trơn á, nóng nó luôn á. Ủa trong đây hình như là phải mình tới điểm này rồi, trong đây phải mua vé hay sao á? Đúng rồi, bây giờ phải mua vé. Vai thế tích kỷ. Đây là công viên lịch sử học Sukhothai. Thì vé vào cổng cho mỗi người là 100 baht. Đây sẽ có thời gian đóng dấu ở đằng trước và đằng sau luôn. Đấy. Thì vé này là sẽ bao gồm tiền vào cổng công viên lịch sử Sukhothai, với lại là bao gồm với cổng đi vào tượng Phật lớn nữa. Ở đây là chỉ cho xem thôi, còn mình không có được lên đụng những gì nhỉ, mình không có được trèo lên nha. Đó, don't climb. Đây, không có được trèo lên. Không biết hồi trước là xây dựng cái này bằng cách nào ra, rất là tò mò luôn á. Bằng đá này mà không biết làm sao họ kết dính với nhau hết. Hồi đó thì họ làm gì có xi măng hơn. Thì có một vài địa điểm ở đây nè, mọi người có thể được đi thẳng vào bên trong luôn. Lúc này mình thấy có một vài khách du lịch được đi thẳng vào bên trong. Đấy, mình thấy họ trèo lên luôn đó mọi người. Đó, được trèo lên trong coi luôn. Này, nên thành ra là nếu mà không có biển, không được trèo vào á, thì mọi người cứ đi vào thoải mái nha. Đấy. Thì vì đã từ rất là lâu trước đó rồi, từ thế kỷ 13, 14 nên cái hiện trạng của những cái cảnh vật của công viên lịch sử Sukhothai thì không có còn toàn vẹn nữa. Đấy, mình đoán là tại sao những cái tượng Phật trên đây lại mất đầu, mất tiêu rồi, không còn đầu nữa này mọi người. Không biết là lý do gì, có thể là thời gian làm băng hoại hay là vì lý do nào khác mà tất cả các tượng Phật ở đây mình không còn có thấy đầu nữa. Buổi chiều là thuê xe đạp được mọi người, nhưng mà theo như mình thấy lúc nãy vào cổng đó thì xe đạp phải để bên ngoài chứ không có được đạp vào trong, giống như là công viên Sukhothai hôm qua. Đấy. Và bây giờ mình sẽ mời mọi người cùng đi tới điểm tiếp theo với mình nha. Đây mọi người, đi cạnh bên hướng bên phải của Đức Phật cũng như là công trình ở công viên này á, là mình thấy có một cái bảng AR mọi người. Thì đây là sẽ cung cấp thêm thông tin cho mọi người. Thì mình nó cứ lấy máy xong quét cái mã QR này nè. Ở đây thì mình thấy đây là nơi duy nhất mà tượng Đức Phật còn nguyên vẹn, không có bị mất đầu hay là mất cánh tay. Không biết là từ thế kỷ 13, 14 họ giữ tới giờ hay là họ làm mới nữa, nhưng mà nhìn rất là mới luôn. Thì rất là nhiều người cúng ở đây. Để mình lên đây xem. Không có thấy cấm trèo nên mình cứ đi lên nha. Như ở đây có điện nữa nè. Điện. Không biết sao chứ ở đây tạo cho mình một cảm giác rất là yên bình luôn, một cảm giác
nói thế nào nhỉ, giống như là tín ngưỡng rất là cao luôn á. Một trong những địa điểm nổi tiếng tiếp theo ở Sukhothai đó là bức tượng lớn. Thì lúc nãy chúng ta vừa mua vé là 100 baht một vé đó mọi người, thì là sẽ bao gồm cả vé vào cổng ở đây luôn, nên tính ra mỗi điểm đi của chúng ta chỉ có 50 baht thôi. 50 baht chưa tới tới 40.000 đồng một vé nữa. Đây. Thông tin ở đây là bằng tiếng Anh với lại bằng tiếng Thái hết. Thì tượng Phật lớn ở đây có tên là Wat Sichum. Theo như mình coi á, là từ sau công nguyên năm 1953 đây này nha mọi người, thì cái bức tượng Phật lớn này họ gọi ở đây á, là bức tượng Phật lớn đã được tái kiến trúc, kiểu tu sửa lại đó, nên thành ra mới được có cái hiện trạng như ngày hôm nay, chứ trước đó chắc là phần lớn là bị hư hại hết trơn rồi. Đấy, bức tượng mà đã chụp cách đây 100 năm trước. Còn đây là họ đã coi lại những cái bức tượng mà đã được chụp cách đây 700 năm về trước. Rồi bây giờ mình sẽ đi thẳng đến tượng Phật Wat Sichum. Wat Sichum. Mình cũng nên đọc sao cho đúng nữa. Khách du lịch toàn là khách Tây thôi. Đây mình chào xem. Thế ở dưới có nhiều quả lắm luôn đó. Quả gì vậy ta? Quả này giống, có phải quả trùng ruột không mình cũng không biết nữa. Trong đây có quá trời mấy cái cột luôn. Mình không biết cột này làm gì hết. Thường mà mình đọc mấy cái kiểu lịch sử mấy nước Ai Cập cổ đại á, là mấy cái cột này nè là thường là nơi diễn ra mấy nghi lễ cầu mưa, cầu bình an. Còn ở đây thì mình không có thấy thông tin nói hết, nên mình chịu á mọi người. Nếu có ai có bất kỳ thông tin nào về cái ý nghĩa của những cái cột ở bức tượng chùa lớn này thì có thể cho mình biết nha. Bức tượng lớn thì ngay ở phía sau thôi, nhưng mà mình cũng không có nên chèo mọi người. Mình đi vòng ra xong rồi đi lại về phía sau đây để có thể tham quan bức tượng lớn ở trong đây. Chắc họ làm cổng để có thể bảo vệ nơi này nè. Dưới đây là trong đây là gì ta? Không biết sao họ làm mấy cái hầm trong đây luôn á. Nhưng mà trong đây tối á, mình không thấy gì hết. Hình như là hầm nước hay sao á. Đây, ở đây là không có được ngồi hay là được chèo lên nha mọi người. Trời ơi, to khủng khiếp rồi đó. Kiểu mà mọi người nhìn bằng qua cái camera nữa, kiểu không có nhìn rõ được cái sự đồ sộ hùng vĩ ở của bức tượng này đâu. Nè, bức tượng tay vàng, ngón tay được phủ vàng luôn đó. Có chim bồ câu đậu trên bức tượng. Mọi người thường nói là đất lành chim đậu á mọi người. Chắc chắn. Trời ơi mọi người ơi. Bây giờ mình xin giới thiệu với các bạn một trong những điểm nổi tiếng của công viên lịch sử Sukhothai, đó là Wat Savanhin. Wat Savanhin kia. Ở đây nha mọi người. Đấy, rất là xa luôn. Đây, để lên được đó thì bây giờ chúng ta phải trèo lên trên đây nha. Đây, cố lên. Đi thôi. Mình nghĩ là dễ hơn Yên Tử á, vì Yên Tử xa nhưng mà đây cũng không có xa lắm đâu mọi người.
Trời ơi, sao mà xa quá vậy? Nhìn cũng gần mà sao xa. Thật gần mà cũng thật xa. Trời ơi. Chết chết mất. Đây, đây này, tụi gì đấy đây? Ghê quá. Đi có hồ chuột chanh luôn á. Đây. Sao đi sang bển đây? Đây này. Đi được nửa đường thì mình thấy có một cái tháp ở đây. Cái tháp ở đây nha mọi người. Đó. Không biết là để làm gì hết, hình như cúng vái gì á. Thấy có một cái lọ ở trên. Giờ tiếp tục bước hành trình đi lên tới bức tượng Phật. Giống đi thần kinh của 4 thầy trò đường tăng quá. Mà mình không có các huynh đệ hay là sư phụ gì hết. Đi có một mình. Đây. Đây. Đá này nè, lúc nãy thấy nó bự mà sao càng đi lên nó nhỏ xíu à. Đây bên cạnh ở đây có cái đường đất. Ai mà không thích chèo bằng đá thì chèo bằng đất nha. Nhầm, chèo bằng đường đất nha. Đi lên bằng đường đất. Ôi trời ơi, chết mất. Mà mệt dữ vậy nè, muốn xỉu rồi nè. Biết thêm mua cái gậy. Mình mua cái gậy chèo cho nó đỡ mệt. Sao mà xa quá vậy? Chết mất. Hồi trước mà không có mấy cái đường đá này nè, chắc mà chèo kiểu chèo rồng xong rồi chèo vắt á, có khi là còn nguy hiểm, còn mệt hơn nữa. Thôi không được, mình phải ngồi thở xíu nữa. Một mới tới được, còn xíu nữa, cố lên. Có khi là họ đi hết trơn rồi, mình mới đi ấy chứ. Trời ơi, xỉu quá. Tới nơi rồi. Ơi cùng tới nơi. Yeah. Mình ngồi xíu. Trời ơi, mệt quá. Tôi thở xíu. Một ngày xíu nha mọi người. Đây, giới thiệu với mọi người, đây là toàn khung cảnh đứng từ trên cao nhất để nhìn thấy được toàn cảnh thành phố ở đây nguyên luôn đó mọi người. Từ đây mình mới thấy được là ở thành phố này á, rừng này rất là nhiều, rồi giữa các rừng đó có nhiều hồ nữa. Mình có lấy la bàn ra xem thì Đức Phật này hướng hoàn toàn là về phía đông nha mọi người. Đây, Đức Phật ở đây. Hình như đây là Phật, đây kiểu như là phù tá cho Đức Phật lớn vậy á. Đức Phật lớn này thì mình thấy ở giữa rốn có cái màu hồng. Còn Đức Phật ngồi ở dưới đây thì đeo một cái vải màu vàng, giống như màu vải của các nhà Phật ở Thái Lan đó mọi người. Trước đây á, thì làm gì có đường đá hay là đường mà dễ dàng leo lên như thế này. Mà không hiểu sao họ có thể xây dựng được một Đức Phật ở trên thật là cao, to như vậy luôn á. Tương tự ở bức Phật lớn thì ở đây mình thấy xung quanh bức Phật có những cái cột, cái trụ. Sau khi đã tham quan xong thì bây giờ mình sẽ đi xuống dưới nha mọi người. Đi lên khó bao nhiêu thì đi xuống dưới mọi người cần phải cẩn thận hơn. Tại vì á, đi mà sảy chân một cái là lăn luôn á. Cẩn thận nha.